Đấy. Không quá. Thôi. Dạ, kính chào quý khán giả. Đó, buổi sáng của mình bà con cô bác thấy nó có vẻ rất là đơn sơ, nhưng mà thiệt ra là nó cũng rất là hoành tráng, đúng không bà con? Dạ. Sáng là nãy mình làm một ly nước gừng rồi, gừng băm nhuyễn uống nóng, mình làm trước rồi, uống luôn cả một ly nghệ tươi rồi, xong mới ra đây ngồi chơi. Đó, thường ra đây ngồi để check mail. Đó. Hôm nay mình phát hiện ra một cái góc mới là mình bê nguyên cái bàn ở trên mấy cái chỗ hôm trước mà Coleman hay ngồi á, mình đem ra đây mình ngồi, tại vì phía sau cho nó có cảnh đẹp đẹp, rồi nước chảy róc rách cho nó sướng. Đó, mới phát hiện ra cái góc này được 2 ngày nên hôm nay cũng quay clip để ngồi cái góc cho nó tươm tất, để cho bà con cô bác nhìn nó gì đâu mà ngồi quay nói chuyện với bà con cô bác mà cái góc gì đâu mà nó xấu quá, nó lượm thượm quá cũng kỳ. Dạ đây, thưa bà con cô bác, hôm nay là ngày chính ra là ngày thứ 37 rồi đó. Dạ, tức là mình đã bước sang một cái liệu trình mới của cần tây mật ong rồi. Dạ. 2 ngày mình bắt đầu cái liệu trình 35 ngày uống cần tây là từ ngày 17 tháng 7 mà đến ngày 22 tháng 8 là kết thúc, là 35 ngày. Đó, 21 là kết thúc. Thì ngày 22 hôm qua mình làm 1 ngày rồi, hôm nay ngày thứ 2. Dạ. Và mình sẽ tiếp tục hành trình này, và mình xin chọn cái ngày hôm nay làm cái cột mốc để đi tiếp liệu trình thứ 2, là bởi vì ngày hôm nay là một cái ngày nó rất là đặc biệt và rất là dễ nhớ. Ngày 23 tháng 8 lại là một cột mốc nữa đối với tất cả chúng ta, những cái cư dân thành phố Sài Gòn nói riêng, cũng như là các cái công dân của cả nước nói chung. Ngày hôm nay là một cái ngày mà thì thật ra mình cũng chia sẻ với bà con cô bác là trước đây là mình hay làm những cái video như thế này cũng rất là đơn giản. Có một số bạn thì không thích, đương nhiên, tại vì mọi người, các bạn sẽ thích coi những cái nội dung mà nó đầy đủ, có này có kia, rồi có đùa giỡn, có hài hước, có tùm lum hết, có hoạt động, có action. Nhưng mà cũng thưa với bà con cô bác là thật ra thì thời điểm này, tới hôm nay là ngày thứ 85 rồi, là ngày hôm nay ngày 23 tháng 8 nó lại trùng với một cái ngày khá là đặc biệt, đó là ngày hôm qua là rằm tháng 7 là lễ Vu Lan, còn hôm nay là ngày 16 âm lịch tháng 7. Và bà con cô bác cũng biết là những người nào mà chúng ta làm kinh doanh, hay là thậm chí những người mà chúng ta tin vào những người hơi tâm linh một xíu đó, chúng ta là luôn luôn là cái ngày mùng 2 với cái ngày 16 là rất là quan trọng. Đó là 2 cái ngày mà chúng ta cúng ông bà khuất mày khuất mặt. Đó. Và hôm nay là ngày của ông bà, các cô chú anh chị em khuất mày khuất mặt. Mình không thích dùng cái từ kia nha, cái từ mà các bạn người ta vẫn hay dùng là gì đó cô này cô kia đó, mình không thích dùng từ đó, mà mình chỉ những cái ngày này là mình ngày mùng 2 với ngày 16 là mình nói là ngày của ông bà cô chú khuất mày khuất mặt. Đó. Và hôm nay rất là ngẫu nhiên luôn, ngày 23 tháng 8 là cái ngày chúng ta sẽ bắt đầu một cái đợt giãn cách mới mà có thể nói là thắt chặt nhất từ trước đến nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Sài Gòn. Ngày hôm qua thì mình biết chắc là tâm trạng của tất cả các bạn đều rất là rối bời ha. Những người nếu mà nói bà con cô bác chúng ta đều phải, rất nhiều người phải chạy ra siêu thị thì xếp hàng dài, rất là dài luôn. Rồi nhà thuốc cũng vậy, đông nghẹt đông kín luôn. Tất cả chỉ để mục đích là dự phòng cho 2 tuần lễ sắp tới. Gia đình mình thì chắc cũng không có ngoại lệ đâu, tại vì bà xã mình thì bà con cô bác cũng biết rồi, phụ nữ mà. Đó.
Còn ngày hôm qua thì cũng chia sẻ lại với bà con ngày hôm qua là cái ngày hôm trước nữa là mình chạy sất bớt sang bang luôn, mình nó coi như là liên tục phải chạy cùng với anh em, các anh em, một số anh em chạy giao hàng. Bởi vì đây là những cái đợt hàng mà hiện tại giờ vẫn còn nợ đơn hàng của bà con của bác tới hơn 100 đơn, mà trong đó có hơn 100 hộp bánh trung thu luôn, 100 mấy chục hộp bánh trung thu. Đó. Bây giờ vẫn còn nợ. Ngày hôm qua chạy được 20 hộp, rồi hôm trước nữa chạy cũng được 10 mấy hộp. Còn các anh em khác là cũng chạy tương tự như vậy đó. Tại đợt này cũng biết sao may cũng trộm vía là may mắn lắm. Bà con cô bác thì mặc dù là khó khăn nhưng vẫn đặt bánh để ủng hộ cho Coleman. Năm nay cũng vậy, mình cũng rất là hạn chế, mình làm năm nay cũng có khoảng 1.200 hộp thôi, để biếu cho khách thì khoảng 500 hộp, còn 700 hộp thì mình bán, mình cũng đó để cung cấp cho khách hàng. Bà con cô bác trước giờ mấy năm nào cũng thích bánh trung thu của mình lắm, mới có 2 năm thôi, năm nay năm thứ 3. Cho nên thực sự hôm nay thì ngày tối hôm qua mình livestream rồi, sáng nay mình tiếp tục quay cái clip này để đánh dấu một cái cột mốc mà không thể nào quên, những năm tháng không thể nào quên của thành phố Hồ Chí Minh, Sài Gòn chúng ta. Mình cũng không nghĩ là, mình cũng không biết tại sao, bằng cái phép màu nào mà bây giờ cả công ty mình cũng đã sống chung với dịch từ đầu năm ngoái cho tới bây giờ. Và đặc biệt là trong cái giai đoạn này là một cái giai đoạn rất là khó khăn, mà trong 85 ngày vừa qua hầu như là công ty cũng không có làm cái gì hết. Các anh em sản xuất rất là ít người làm luôn. Đó, mình có nói thật với bà con và bác, công ty hôm nay là khoảng 900 người, mà 900 người coi như gần 1.000 người đi. Mà công việc thì coi như là 85 ngày là gần 3 tháng rồi, còn 5 ngày nữa là 3 tháng rồi. Coi như là không có công việc gì luôn. Thì như vậy thì cái tình hình mà doanh thu và thu nhập của anh em như thế nào? Mình cũng biết sao mà cuối cùng là cả một cái đoàn tàu như vậy vẫn lầm lũi tiến bước. 85 ngày rồi và tiếp tục thêm 15 ngày nữa thì như vậy là chắc chắn là đâu đó nó khoảng chừng 100 ngày. Thật sự thì cũng không biết nói làm sao. Tất cả mọi dự đoán, mọi dự định, mọi cái toan tính, mà nói toan tính hơi ghê, mọi cái dự tính đó, để chuẩn bị tất cả các thứ để sau khi vừa hồi phục là quay trở lại, thì mọi kế hoạch bây giờ mình nghĩ là hầu hết là đều phá sản. Mình cũng hay nói mấy đứa em mình, mấy đứa nhỏ mình, ngay từ đầu mùa dịch mình đã nói rồi, tụi em cứ hình dung đi, Covid nó sẽ không bao giờ hết đâu. Không ai có thể nói rằng Covid sẽ kết thúc mãi mãi, đúng không bà con? Và cũng không ai có thể biết trước được là sắp tới sẽ có còn biến thể gì nữa của Covid. Chắc chắn không ai có thể nói được điều đó. Cho nên mình hay nói với các anh em mỗi lần trong cuộc họp của các anh em lãnh đạo của công ty, thì mình hay nói rằng là bây giờ cứ đặt ra một cái giả thuyết, nếu như cái Covid này nó có biến thể hoài cho tới cuối cuộc đời thì mình sống làm sao? Thì mình nói thôi, tóm lại anh muốn rằng là toàn thể anh em của Điền Quân, của cái group Điền Quân, trong đó có luôn cả Coleman Food vân vân, những cái thực thể mới của mình xác định một điều không có mơ mộng, không lý tưởng hóa bất kỳ một thứ gì khác nữa, đó là chúng ta sẽ sống chung với nó tới cuối cuộc đời. Vậy thì làm sao chúng ta có thể tồn tại, làm sao chúng ta có thể sinh tồn và vẫn phát triển? Thì thật ra tất cả các anh em mình nói là nói vậy thôi, nhưng mà thực tế là đúng là chúng ta không có một cái, cho tới giờ phút này mình tin chắc rằng vẫn chưa có một cái giải pháp nào thực sự là xuất sắc, thực sự là hoàn hảo. Mặc dù bà con bác mình cũng thấy rồi, nhà nước, chính quyền cố gắng hết sức, tất cả mọi người đều cố gắng hết sức, luôn cả người dân cũng cố gắng chấp hành, và về phía chính quyền nhà nước luôn luôn cố gắng hỗ trợ cho người dân bằng cách này bằng cách khác, và luôn luôn nghĩ ra các cái đối sách, các cái quyết sách liên tục. Mình cũng có đọc trên mạng xã hội, mình thấy bà con cô bác xem cũng có rất nhiều ý kiến ủng hộ cái ý kiến, thì cũng bức xúc vân vân. Mình thấy cái chuyện đó rất là bình thường. Nhưng mà nói đi thì nói lại, trong những cái giai đoạn, những cái thời khắc mà có thể nói là nó mình không dám dùng từ, mình không muốn dùng cái từ khủng hoảng, nhưng mà những thời khắc khó khăn, khắc nghiệt như thế này, thì chính những cái suy nghĩ tích cực nè, rồi cái nỗ lực của mỗi người mỗi thứ một chút trong cái phạm vi năng lực của mình á. Thí dụ như tôi làm được việc này thì tôi cố gắng tôi làm trong cái phạm vi của tôi.
tôi làm được việc kia, tôi đã cố gắng làm phạm vi của tôi, chứ còn mình không thể nào mà một ai đó, một cá nhân nào đó có thể đưa ra một cái giải pháp toàn diện được. Đó, thì ở góc độ của mình cũng vậy thôi. Ví dụ trong cái khả năng của mình thì bà con bác cũng thấy là từ đầu mình giờ đó. Mấy ngày gần đây thì mình cũng bắt đầu, sau khi mình được cái khu mình được tháo gỡ phong tỏa thì mình cũng đi ra. Rồi mình cũng bắt đầu đi ra, rồi bắt đầu mình đều hòa cùng với các anh em mình cũng đi đến một số nơi để mình tiếp tế lương thực, thực phẩm, rồi những món quà nhỏ bé của công ty mình cho bà con cô bác ở những cái vùng mà bị cách ly, những cái khu xóm trọ. Thì thực sự trước đó thì các bạn đã đi rồi, nhưng mà mình không đi ra được, với lại mình cũng phải lo, nói chung cả công ty mình đều buộc mình là phải bảo toàn sức khỏe, tại vì anh là người đứng đầu, nếu có chuyện gì thì nó rất là phức tạp, ai sẽ là người dẫn dắt. Cái khổ vậy. Chứ còn cái bà con bác cũng thấy là tính của con Norman là tính cách con Norman là có người xông xáo, chả bệnh hoạn vậy, nói chung là về nhà bị la hoài luôn đó. Mấy bữa nay đi giao hàng vậy cũng về, mỗi lần về là có cái súng có cái súng xịt, con mấy mẹ con bu lại xịt, giống như mình là sinh người ngoài hành tinh vậy đó, buồn cười vậy đó. Nhưng mà thôi, miễn sao cho tôi đi ra là tôi vui rồi đó. Thì nói thật cho bà con cô bác là mình nghĩ rằng là trong những cái thời điểm này, thay vì chúng ta trách móc nhau, chúng ta chỉ trích nhau, thì mỗi người chúng ta cố gắng trong cái phạm vi cá nhân của mình thôi đó, cố gắng mỗi người một thứ một chút. Giống như mình vậy thôi, mình khả năng lực mình cũng có hạn, thì thôi mình cứ mình cứ vừa rồi là cứ một đợt thì mình làm 1.000 phần quà đó, chuẩn bị là tuần này nè, đáng lẽ là hôm nay là bắt đầu lên để chuẩn bị tiếp, tuần này đi tiếp 2 đợt quà nữa, mỗi đợt khoảng chừng 300 tới 400 phần gì đó cho bà con. Nhưng mà tình hình này thì chắc là cũng mong bà con thông hiểu đó. Thì tuần này thì chắc phải tạm dừng ít hôm để xem coi cái tình hình sắp tới thì như thế nào, rồi cũng chờ các cái thông báo của các cơ quan chức năng. Chứ bây giờ mà làm cái gì mà nếu mà vội vàng quá thì cũng dễ xảy ra. Thứ nhất là nó sai á, nó sơ suất, rồi mình lại bị là sai trái nữa thì chết đó. Trong khi mình không có, bây giờ mình có cái ý đó hết. Cho nên là ngày hôm nay là ngày 23 tháng 8 thì chắc là từ 0 giờ tới giờ, sáng nay mình đọc báo, mình cũng thấy là bên báo Tuổi Trẻ cách đây 1 tiếng là cũng bắt đầu nói nè, tình hình là thành phố Hồ Chí Minh đã giãn cách nghiêm ngặt, lô thuốc kháng virus đặc hiệu cũng đã về tới thành phố. Đó là những cái tin vui đầu ngày. Đó, từ 0 giờ sáng ngày 23 tháng 8 thì thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu đợt giãn cách xã hội nghiêm ngặt nhất từ trước tới nay. Từ 3 ngày nay thì cả người dân và chính quyền đều tất bật chuẩn bị cho 15 ngày sắp tới, ai ở đâu ở yên đó để phòng dịch. Và đáng chú ý là đã có thêm thuốc đặc trị về thành phố Hồ Chí Minh. Còn Bộ Tư lệnh thành phố Hồ Chí Minh thì cũng đã triển khai 310 tổ công tác gồm các lực lượng quân khu 7 tăng cường để hỗ trợ vận chuyển các gói an sinh xã hội, cung cấp lương thực thực phẩm đến từng nhà và đi chợ thay dân trong thời gian tới. Thì lần này, ngoài lực lượng quân y tham gia chuyên môn y tế góp sức cho điều trị, quân đội cũng sẽ tham gia vào gói an sinh cung cấp thực phẩm đến từng nhà, tổ chức tuần tra, tuyên truyền đến từng ngõ ngách. Đó là một số cái thông tin. Rồi lô hàng đầu tiên kháng virus có hiệu quả về đến thành phố Hồ Chí Minh. Rồi đây là cái lô hàng, thông tin rất đáng chú ý từ nguồn tin riêng của Tuổi Trẻ Online. Một lô thuốc kháng virus theo Bộ Y tế là có tác dụng giúp giảm nhanh nồng độ virus trong cơ thể người bệnh, với số lượng 2,5 triệu viên đã được mua để phục vụ người bệnh Covid-19. Thuốc đã thử nghiệm lâm sàng tại Mỹ, Ấn Độ, cho kết quả khả quan về tính an toàn, khả năng dung nạp, giảm tải lượng virus rõ rệt ở bệnh nhân thể nhẹ và vừa sau 5 ngày dùng. Tại Việt Nam, thuốc đã được sử dụng thí điểm trong chương trình điều trị có kiểm soát tại thành phố Hồ Chí Minh. Có 200 F0 đã sử dụng thuốc. Lô hàng đầu tiên gồm 300.000 viên dự kiến sẽ về đến thành phố Hồ Chí Minh vào trưa nay, ngày 23 tháng 8. Đó. Thêm 3.000 nhân lực y tế chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An và Đồng Tháp. Đó. Và như quý vị và các bạn cũng nếu có theo dõi thông tin thì quý vị và các bạn cũng thấy rồi. Bên cạnh thành phố Hồ Chí Minh thì còn Bình Dương, hiện tại bây giờ là cái số ca nhiễm cũng đang tăng với tốc độ là phải nói cũng rất đáng lo ngại. Và như là Bình Dương đã tăng cao hơn thành phố Hồ Chí Minh rồi thì phải. Đó. Thì
Đó là một cái thành phố láng giềng của chúng ta, rất lân cận của chúng ta. Thì tình hình thật sự là mình nghĩ rằng cái quyết định của các cơ quan chức năng, của chính quyền, của nhà nước thì nó không phải là không có lý do đâu. Nên ở góc độ chúng ta, mình ở cái tầm thấp á, thường dân á, thì nhiều khi mình không hiểu được đâu. Ở cái tầm vĩ mô ở trên thì có nhiều vấn đề lắm, thật sự là có nhiều vấn đề phải lo và áp lực vô cùng. Có thể mình nói ra cái này thì một số bạn quá khích hay mà một số bạn cực đoan thì cũng sẽ chỉ trích mình, nhưng mà bữa nay mình nói thật sự. Lấy một ví dụ thôi, nếu bạn chỉ cần bạn có một cái doanh nghiệp bé bé thôi, chừng 10 nhân viên thôi, thì bạn sẽ chăm sóc 10 nhân viên nó như thế nào? Không dễ chút xíu nào. Đó. 10 nhân viên này mà trong thời điểm này nếu công ty của bạn bị đóng băng thì bạn không có làm gì hết, bạn không có thu nhập, thì bạn sẽ chi trả như thế nào, rồi bạn nuôi sống các 10 nhân viên này như thế nào? Thu nhập của 10 nhân viên này, mình lấy ví dụ thôi, và thu nhập của 10 nhân viên một tháng chừng trung bình 8 triệu thôi, là nếu mà công ty của bạn 10 người thì bạn sẽ thu nhập mỗi nhân viên của bạn khoảng 80 triệu, và bạn không làm ra đồng bạc nào hết. Ví dụ như từ đầu năm tới giờ 2 đợt rồi. Đó. Ngay trước Tết là đã một đợt thứ 3 rồi, làn sóng thứ 3 rồi. Rồi sau đó là tiếp theo cái đợt này nữa, đợt làn sóng thứ 4 mà nó quá nặng nề như vậy thì chắc chắn là doanh nghiệp bạn chỉ có từ thiệt hại đến thiệt hại. Tại vì đâu chỉ là quỹ lương, đâu chỉ là cái tiền chi phí cho nhân sự, đúng không ạ? Vậy thì bây giờ làm sao? Đó chúng ta mới 10 nhân viên thôi đó, mình nói thiệt. Rồi. Còn lên quy mô mà gọi là nhỏ và vừa, cỡ mình đó, thì khoảng 900 người thì lại là câu chuyện, 1000 người là bạn thấy rồi đó. Sơ sơ thôi. 8 tỷ. Ví dụ là trung bình quỹ lương là như vậy. Chỉ có điều là đó, như mình nói thì tất cả chúng ta mỗi người cố gắng một chút xíu. Ở góc độ doanh nghiệp, ở góc độ cá nhân thì mình cũng sẽ cố gắng là đó, chấp hành thôi. Mình cũng nói tất cả các anh em mình thôi, trong vòng mấy ngày sắp tới, các cái bộ phận ở tuyến đầu giống như các cửa hàng thực phẩm là cung cấp thực phẩm thiết yếu, Coleman Food Mart, rồi đơn vị Coleman Food là sản xuất ra các sản phẩm thiết yếu. Trong đó có những cái thứ mà nó như cà phê mình vừa uống, rồi bột cần tây mình ấy, rồi cả mì gói đây. Đó. Thì đây là những cái sản phẩm hoàn toàn thiết yếu. Thì bây giờ mình hỏi bà con cô bác là cũng vẫn phải tiếp tục chứ làm sao giờ. Đó. Và khi tiếp tục thì làm sao để đảm bảo được chấp hành cái chỉ thị của chính phủ cho nó tốt. Thì mình cũng nói các bạn thôi, bây giờ mình tạm với các anh em tuyến đầu nào mà bắt buộc phải đi làm thì phải chờ ngày hôm nay để có cái quyết định, rồi cái công văn đi lại rồi đó, cái thông báo mà những cái đối tượng được đi lại được cấp giấy như thế nào để làm giấy cho anh em. Đó, phải làm giấy cho anh em chứ. Đó. Thì bây giờ cũng phải chờ cái thông báo, vì cũng phải thông cảm cho bên Sở Công Thương. Bây giờ Sở Công Thương họ nhiều việc lắm. Đó, mình cứ tưởng tượng bao nhiêu doanh nghiệp cũng đang cần phải cho nhân viên rồi cũng phải đi lại để mà vận hành, để mà vận chuyển này kia, rất là nhiều thứ. Vậy thì bây giờ họ như thế nào? Đang đầu lắm, cho nên mình nói các anh em thôi, cố gắng bình tĩnh. Có thể chúng ta chậm lại một chút xíu, đó 2-3 ngày cũng là cái cách để anh em mình thư giãn lại, đúng không? Thì khi mình căng thẳng quá, đôi lúc như vậy, khi mà căng thẳng quá thì mình sẽ không mất sáng suốt. Đó, căng thẳng quá dễ mất sáng suốt lắm bà con. Đó, căng thẳng quá thì đôi lúc chúng ta dễ mất sáng suốt lắm. Cho nên mình nói thôi các anh em chúng ta thôi cố gắng đi. Đó. Ngày 23, 24, 25 thì mình tạm ngưng. Đó, có như là nói tạm ngưng phục vụ cung cấp khách hàng sản phẩm cho bà con để chúng ta củng cố. Và thật ra một phần là cũng để ngồi để chờ chuẩn bị lắng nghe các cái thông báo mới. Bởi vì làm là phải đúng. Đó, chứ làm mà lỡ có gì mà sơ suất một cái thì lại cuối cùng là mình thành ra mình là người không chấp hành, mình là cái người hiểu biết, mà lại cuối cùng là mình lại góp phần vô trong cái chuyện làm gây nên những cái sai lầm, những cái sơ suất không đáng có. Cho nên là thôi mình nói với các anh em là thống nhất như vậy luôn. Dạ, xin phép bà con 1 phút nha, để con em nói chuyện chơi tiếp với bà con ha. Dạ rồi. Đó, mì gói, mì chay. Dạ, hôm nay mình ăn sáng mình thích ăn mì chua cay hơn. Mì chay thì mình thấy rất nhiều bà con cô bác thích. Dạ cũng đúng thôi. Tại vì mì chay cũng rất nhiều bà con cô bác mà khen là rất là ngon, cái đó cũng đúng. Mình thì mình lại thích là ăn mì chua cay, ăn chua cay thì nó đỡ ngán. Tại vì nói thật với bà con là ăn mà không cái chua cay này nó giúp đỡ cho mình nhiều lắm. Đó. Nó giúp mình giải cảm nữa.
Rồi thứ hai nữa là mì chua cay thì ăn nó đỡ ngán. Nói thật bà con 85 ngày rồi, chắc cũng phải đến 1/3, ít nhất là phải hơn cả tháng ăn mì gói liên tục. Cho nên hôm trước mình đi, cái hôm mà mình đi giúp đỡ, đi coi như tiếp tế cho bà con cô bác, thì cũng rất nhiều bà con cô bác cũng nói, mình cũng hỏi dò bà con cô bác mới nói chứ thôi đừng mì gói nữa, gạo đi. Trời, giờ ăn cơm là có thể ăn bền bỉ được, chứ còn mà ăn mì gói chứ chịu không nổi. Mình cũng nói thật sự là nghe cũng đau lòng thật sự. Đó, cho nên là nay ăn mì chay, tại hôm nay ngày 16 giờ cũng trưa nay cũng làm một cái mâm cúng ông bà, anh chị cô chú khuất mày khuất mặt để phù hộ cho cá nhân mình, rồi cho công ty của mình, cho đại gia đình của mình, gia đình nhỏ của mình, cùng tất cả bà con cô bác cộng đồng xã hội. Hy vọng rằng là chúng ta sẽ cố gắng vượt qua cái giai đoạn này. Thật khó mà nói trước được cái điều gì đó. Nhưng mà mình luôn luôn mình có một cái niềm tin rằng là sau cơn mưa trời lại sáng. Và có thể đây là một cái giai đoạn nó vô cùng khắc nghiệt, vô cùng nghiệt ngã với thành phố mình nói riêng và với đất nước mình nói chung. Nhưng mà cái gì cũng vậy, mình nghĩ khi mà nó khắc nghiệt quá, tất cả mọi thứ mà mình phải chịu đựng nhiều quá, thì sau đó nhiều khi ông trời cũng sẽ bù đắp lại cho chúng ta. Rồi mình có một số bạn bè cũng hiểu biết về tâm linh, về phong thủy rồi, thì một số anh em cũng nói đây là cái trận đại dịch này nó giống như là một cái lời cảnh tỉnh của đấng bề trên đó, để cho chúng ta xem lại cái văn hóa, cái lối sống của nhân loại luôn. Họ nói vậy đó, chứ không phải là chỉ riêng đất nước mình đâu. Đó, thiên tai nè, dịch bệnh nè, mà cái đợt đại dịch này thực sự là nó giống như một cái lời cảnh tỉnh như vậy. Chúng ta sống phải thân thiện với thiên nhiên, thân thiện với môi trường, tất cả mọi thứ phải hướng đến cái thiên nhiên. Đó, làm gì cũng hướng đến cái điều tự nhiên. Đó, tàn phá thiên nhiên quá thì nó dẫn đến thiên tai, tàn phá thiên nhiên quá nó dẫn đến dịch bệnh, và chúng ta sống ác độc với cộng đồng, với những người đồng loại của mình nhiều quá, thì nó cũng sẽ dẫn đến những cái kết quả rất là nguy hiểm. Thì đó là cái lời khuyên của những cái bậc gọi là hiền triết hay là những cái bậc minh triết. Mình thì mình không phải mình không có tư cách đó, nhưng mà thật sự đó là những cái mình thấy là những cái lời khuyên đó, những cái ý kiến đó thực sự nó không phải là không có cơ sở. Dạ. Thì mấy ngày sắp tới thì Coleman cũng chưa biết là tình hình như thế nào, mình có thể tiếp tục được những cái việc mà mình đã cố gắng được trong vài mấy tuần lễ vừa qua hay không. Đó là tiếp tục những cái công việc, nếu như phần sản xuất nội dung mà chưa có thể khởi động trở lại như ngày trước, thì cái mảng thực phẩm cũng không biết có thể sẽ hoạt động mạnh mẽ giống như những tháng một vài tuần gần đây hay không. Và đương nhiên là trong tình hình này thì sẽ rất nhiều thiếu sót với bà con cô bác yêu thương các cái sản phẩm thực phẩm thiết yếu của Coleman. Mong bà con cô bác thông hiểu. Dạ, cái việc giao hàng rất là khó khăn luôn, giao hàng khó lắm bà con cô bác ơi. Đó, vừa rồi thì mình cũng hợp tác thêm với một số đơn vị nữa, và cũng có một số đứa em nhỏ nó cũng mạnh dạn nó mở ra thêm một cái đơn vị gọi là giao hàng, gọi là shipper Sài Gòn. Bà con cô bác hay thấy mình hay quảng bá giùm. Dạ, ở đây là một cái nhóm các đứa em, mấy đứa em nhỏ thì start up thôi, nhưng mà mình thấy ý tưởng hay nên các em nó nói là anh Coleman giúp tụi em, nhất là giúp tụi em, hỗ trợ cho tụi em cái việc truyền thông, rồi tham mưu thêm cho tụi em để tụi em phát triển cái này để phục vụ bà con cô bác. Mình thấy ý tưởng này hay. Nói chung là thành phố Hồ Chí Minh mình nó cũng lớn lắm, tới 10 triệu dân lận. Đó, 10 triệu dân mà nếu mà chỉ làm tốt cái việc mà giao hàng nhanh cho bà con cô bác thôi thì cũng đỡ. Với lại mình nghĩ nếu các bạn này làm tốt thì là mình lại có một đối tác tốt nữa, và như vậy thì hàng hóa của Coleman sẽ đến kịp tận tay cho bà con trong thời gian sớm nhất. Thôi thì cuối cùng thì xin để kết thúc video này thì Coleman xin gửi lời chúc sức khỏe đến tất cả bà con cô bác gần xa trên toàn lãnh thổ Việt Nam, cũng như là ở các cái
lãnh thổ khác trên toàn thế giới. Mình biết rằng bà con cô bác đang rất là quan tâm đến đất nước mình, đến tình hình hiện tại. Nhưng mà bà con cô bác cũng yên tâm nha, cũng nói chung là nó rất là khắc nghiệt á, khó khăn lắm. Nhưng mà mình tin rằng là cái vận mệnh của Việt Nam mình nó vẫn còn tốt lắm. Và cùng với nhau thì mỗi cá nhân chúng ta hãy tiếp thêm một cái nguồn năng lượng tích cực, và đó chính là cái nó hòa lại với nhau, nó tạo thành một cái nguồn năng lượng lớn, và như vậy có thể xoay chuyển được rất nhiều thứ. Mình tin là như vậy. Mình vẫn hay nói với các bạn trong công ty mình, nếu mà tụi em tiêu cực thì mỗi một bạn là một cái nguồn năng lượng tiêu cực, còn nếu mà tụi em là một cái nguồn năng lượng tích cực và lạc quan thì công ty mình nó hòa lại, nó trở thành một cái trường năng lượng tích cực, và nó sẽ hóa giải rất nhiều thứ. Và thiệt sự luôn, mình cũng chia sẻ với bà con cô bác là dường như cái điều đó nó đúng thật. 14 năm qua rất nhiều biến cố, thăng trầm, lên xuống, dạ nhiều thứ lắm. Nhưng mà không biết sao nó giống như là một cái mà Coleman vừa nói đó. Cái trường năng lượng tích cực đó nó giúp cho công ty mình cứ lầm lũi tiến bước. Và tới giờ phút này cũng vậy luôn. Mình rất là hạnh phúc. Cảm ơn tất cả các anh em thành viên của Điền Quân Group, của Coleman Food, của các công ty thành viên là rất là thông hiểu cho cái quyết định của anh. Chúng ta cùng nhau thắt lưng buộc bụng. Cùng nhau thắt lưng buộc bụng. Có thể tháng này chúng ta ăn mì gói thôi, tháng này chúng ta ăn ít lại, cũng không ăn ít, không có ăn đồ ngon thôi, không ăn cao lương mỹ vị gì hết, mì gói với cơm nguội với lại chao cục. Nhưng mà chúng ta cố gắng chừng 1-2 tháng đó, thắt lưng buộc bụng là như vậy đó. Tiết kiệm để chúng ta dành những cái nguồn tài chính đó. Nhiều khi mình hy sinh mỗi người một chút xíu, dành cái nguồn tài chính đó chia sẻ xuống cho các anh em khác đó. Và mình rất là may mắn là các anh em ở tuyến đầu, tức là hiện tại bây giờ mặc dù chỉ có khoảng chừng 50-70 anh em ở tuyến đầu, tức là đi ra ngoài vẫn làm việc giống như bình thường, và thậm chí còn năng suất còn cao hơn gấp 3, gấp 4 lần. Nhưng mà các anh em cũng đồng lòng với nhau, là đồng lòng với cái chủ trương của Coleman là thắt lưng buộc bụng luôn, tức là các bạn cũng đồng ý cắt giảm luôn, không so sánh, không tư duy, không suy nghĩ, không có so sánh vì với những bạn khác đang ở nhà mà được hưởng cũng ngang với mình được cái đó. Thì được cái đó là cái văn hóa mà công ty mình từ những ngày đầu gầy dựng tới bây giờ nó vẫn còn duy trì được một cái tinh thần gọi là sống chết có nhau. Cho nên là mình cũng chia sẻ cái điều đó, và cũng mong rằng là các bạn cũng vậy, các nơi khác mình không biết, mỗi nơi một đó, mình nói mỗi nhà mỗi cảnh. Nhưng mà mỗi một cá nhân, mỗi một cái tổ chức dù nhỏ dù lớn gì, chúng ta cố gắng hòa vào chung với cái việc tìm kiếm những giải pháp, hoặc là bản thân chúng ta cố gắng là bình tĩnh. Thì đâu đó mình nghĩ rằng chắc cũng trong ít tuần nữa thôi, 2 tuần thì chắc chắn nó sẽ đỡ nhiều lắm với tình hình này. Nhưng mà những tuần kế tiếp nữa thì mình nói là nó vẫn còn đó, nó vẫn còn âm ỉ đó, và chúng ta phải tiếp tục chiến đấu, bởi vì đây là một kẻ thù vô hình đó. Chiến đấu mà nói kẻ thù nó hữu hình, mình nhìn thấy được thì nó dễ, còn kẻ thù mà nó trong không khí như thế này không biết làm sao mà chiến đấu đó. Thì một chút tâm sự của Coleman, cảm xúc của mình ngày hôm nay vào sáng ngày 23 tháng 8 chia sẻ với bà con cô bác. Và đây lại là tiếp tục là một buổi sáng như bao nhiêu buổi sáng trong 85 ngày vừa qua. Cảm ơn quý bà con cô bác đã quan tâm theo dõi video, và một lần nữa xin chúc bà con cô bác thật là dồi dào sức khỏe và tràn đầy năng lượng tích cực. Dạ, xin chào tạm biệt.